Tiên Lãng bên kia đây Vĩnh Bảo. Đây Vĩnh Bảo. Bay chuyến đi kiểu ấy thế. Vòng Vĩnh Bảo xong là vòng sang An Lão. Vĩnh Bảo đâu đây về ấy. Vĩnh Bảo. Vĩnh Bảo. Đây về ấy. Thế kìa, sông kia là sông bên kia là Tiên Lãng kìa, chưa đâu đến An Lão đâu. Sông kia là sông gì? Sông Văn Úc. Chú cá gì với con không? Đồ Sơn đi kìa. Nhìn nè, chú nhìn nhỉ. Đồ Sơn cái mũi kìa chú nhìn đấy nhỉ. Chú cá gì với con chơi. Vĩnh Bảo cây lúa. Chú nhìn đi, vào khỏe nhá, vào khỏe cái chú nhìn đi chưa? Cầu khỏe cái đây. Nhìn nhá. Cầu khỏe to đùng đằng trước kìa. Đấy, ở trên cánh sau bên kia, vâng. Đây Vĩnh Bảo. Đây Tiên Lãng. Quy hoạch lúa sản tăng. Chú mất gì cháu, đây Tiên Lãng rồi. Nhìn cái cầu khỏe đằng trước kia chưa? Cái cầu rồi. Cầu không. Nó còn đâu. Chú nhìn đến cái nhà tù nó xây ở gần cầu khỏe chứ. Bên kia kìa, vàng vàng kìa. Chỗ đấy là nhà trại giam. Trại giam ấy. Chứ thì ở bên